chào mọi người, Linh Chi trở lại rồi đây. Và hôm nay là Chi vừa mới được bạn tặng một cái bộ kit làm slam với giá là 25k. Thì bây giờ mình sẽ mở ra và quay video cho các bạn xem nha. Ok. Ok. Đúng nè. Rất là đẹp. Ok. Đây là bên trong của nó. Wow. Cái này là keo trong. Cái này là keo sữa nè. Cái này là giống như làm nhơ. Đúng rồi, có thể là đây là hộp đựng slam các bạn ơi, slam xanh. Cái gì làm nhờ hay còn gọi là cái gì ta? Không nhớ nữa. Đây, đồ để in. Làm như rất nặng không bằng. Rồi, màu 3 hộp màu. Một cái in hình táo. Này là 2 cái hộp đựng và một đồ khuấy. Và 2 cái nắp. Trời ơi, làm như slam không bằng. Có thêm 2 cái mũ nè, 2 cái mũ rất là dễ thương. Như đất sét không bằng, có đồ cắt luôn. Ok, chúng ta đóng hộp lại và bây giờ chúng ta sẽ cùng làm slam thử thôi nha. Trước khi làm slam thì mình sẽ mở thử cái hộp slam làm sẵn cho các bạn xem nha. Ruột cứng. Wow. Cũng được, cũng tạm. Ngon lắm các bạn ơi. Ngon lắm. Mà nó có điều là nó hơi bị không được dẻo. Giống như là slam nước thì nó là cũng rất là vui. Rồi ok, để đắp lại. Đây chính là slam làm từ bộ chip. Còn đây chính là slam từ vụ làm. Rất là mềm luôn ha. Dẻo cực kỳ. Ok, không nói nhiều nữa, chúng ta làm luôn nè. Mình sẽ thử làm với keo trong hay là keo sữa đây. Ok, sau một hồi quyết định thì mình đã sẽ làm slam với keo trong. Bây giờ mình sẽ cho keo trong vào đây nha. Rồi ok, nó hợp định rất là dễ thương ha. Bây giờ mình sẽ khuấy đều lên. Mình có làm cho nước vào không ta? Mình nghĩ là thử không cho vào xem. Mình sẽ cho thẳng vô dung dịch làm nhờn vào nha. Trời chưa cắt luôn. Rồi ok, mình sẽ cho vào ngập vào. Rất là đã luôn. Cái này đặt lại rồi nha. Ta-da. Nó rất là khó đặt, mình thấy cho thêm một miếng của nước nghiệp rau miệng vào thì nó mới đặt nhanh như vậy, nó thôi là ngon đặt. Ok, xác định ok luôn. Nó không được dẻo các bạn nha. Nó giống như là dạng hạt rồi. Nó không hề dẻo luôn. Chúng ta cần phải cho nước. Cho nước là một vấn đề khá là quan trọng. Đây là mẫu thử nha. Không hề dẻo. Không hề dẻo. Chúng ta phải cho nước. Rồi mình sẽ rút kinh nghiệm làm sao. Rồi làm sao thì mình sẽ cho màu vào. Ok. Sau một hồi thì mình vẫn đúc kết ra rằng cái slam này nè, mình đã cho thêm sự hỗ trợ của nước rửa chén và nước rồi nhưng mà nó vẫn bị đơ. Và mình đúc kết ra rằng mình phải cho thật nhiều nước rửa chén. Cái này thì nó đơ hơn nè. Và không có cho gì đâu. Còn mình là cho nước rửa chén và nước. Nó rất là đơ rồi. Cho nên là các bạn đừng có nên mua bộ kit ở ngoài nhà sách nhiều quá nha.